Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và hôm nay thì mình sẽ có một bài test trên tay chi tiết em tai nghe eForce Little Rocker Custom Bunny Headphone for Kids nha em. Sau hôm nay thì các bạn có thể mua ở trên Lazada nhé. Trước mình có một review mở hộp của em rồi, nhưng hôm nay mình sẽ làm bài review chi tiết và chúng ta sẽ test thử em này xem chất lượng nó như thế nào nha. Em tai nghe eForce Headphone Little Rocker này thì hiện đang được bán trên Lazada với giá là khoảng 318.000 đồng. Nhưng mà nếu mà cái thời điểm mua vào ngày sale của nó là ngày 27 tháng 3 thì nó sẽ rơi vào khoảng có 287.000 thôi. Điều đầu tiên mà phải nói đến cái chiếc tai nghe dòng eForce Little Rocker này. Đây, thông tin chi tiết về hãng eForce này cũng có ở trong cái phần tem nhập khẩu này. Đầu tiên là về cái hãng eForce này thì eForce là một cái đơn vị sản xuất tai nghe phụ kiện cũng khá là nổi tiếng, đặc biệt là ở Mỹ này và có cả Iceland này. Họ sản xuất cho cả ở thị trường Mỹ và cái thị trường quốc tế thì sẽ có hai cơ sở này. Sản xuất ở thị trường Mỹ thì sẽ là một cơ sở ở China, Samsung gì đấy, còn ở cái phiên bản mà cho quốc tế thì sẽ sản xuất ở Iceland các bạn. Chất lượng Mỹ đó, ok. Và cái mã Little Rocker Customer này thì nó sẽ là nhắm đến đối tượng trẻ em. Anh em nhìn ở ngoài thì nhìn có thấy nó cũng khá đặc biệt, khá đặc dị luôn. Tai nghe eForce Little Rocker Bunny thì được thiết kế với kiểu dáng rất là thời trang và an toàn, và đặc biệt là dành riêng cho trẻ em. Một chút các thông số về kỹ thuật của nó như là nó sẽ có giải driver là 30mm, giúp cung cấp âm thanh ấm, rõ nét và chân thật đến với trẻ em. Cái tần số đấy thì nó sẽ phù hợp với ngưỡng nghe của trẻ em và sẽ giúp các bé có thể thưởng thức âm nhạc, học tiếng Anh. Đó, rất là hay. Và cái này thì nó cũng sẽ có rất nhiều các cái thiết kế, không chỉ là hình cái tay thỏ này mà nó sẽ có là cái hình vương miện. Cái này thì anh em khi mà đặt hàng ở trên Lazada thì nhớ là chọn cái loại nào mà bé thích nhá. Rồi ở đây thì mình có trên tay một loại hình là tay thỏ. Đó. Rồi mình sẽ review bên ngoài một chút tổng quan này. Đây là cái chiếc hộp của nó này. Ở đây thì nó ghi sẵn cho anh em rất nhiều công nghệ, như là cái tần số của nó max là 85 decibel này. Ở bắp đi jack là nó sẽ có một cái gọi là cái cổng mà chúng ta có thể cắm thêm một cái tai nghe khác được. Cái này để giúp mà khi bố mẹ các bé mà dùng cái tai này thì nó có một cái cổng chuyển mà mình có thể cắm thêm một cái tai nghe khác để cho bố mẹ có thể nghe cùng, để có thể kiểm tra xem con nghe gì, hoặc là khi bé học tiếng Anh mình có thể check được cái phần mà nghe của bé. Ngoài ra là cái điểm đặc biệt của cái tai nghe eForce Little Rocker này đó chính là cái phần cáp của họ, thì họ được làm kiểu cáp coil, là cáp xoắn các bạn nhé, thì nó sẽ giúp gia cường cho cáp nhiều hơn. Và thêm một cái điều nữa là cái tai này thì được bọc một cái lớp nhung, lớp bông bông này thì nó sẽ rất là mềm, và đeo thì nó sẽ không bị đau tai, mà lại rất là phù hợp với các cháu nhỏ thì tai các cháu còn khá là mỏng. Đó, mình có thể dùng cái tai này cho trẻ con, nó rất là hợp luôn. Và cái dòng này đặc biệt là dành cho kids nhá, nên nó sẽ không có là phần mic anh em ạ. Đó, không có phần mic luôn. Đây là một chút cái thông tin về của nó này. Về cái giải tần này 30mm này, cái thông số của nó là 30 ohm này, độ nhạy là 82 decibel cộng -3 này. Cái này nó có cái chiều dài cáp là 1,2m và cái chuẩn cắm của nó là 3,5mm nha. Đó, sản phẩm này thì bảo hành 12 tháng. Đó, và giá thì cũng khá là cao đấy. Đó, nhưng mà mình nghĩ rằng đây là một sản phẩm rất là tốt dành cho con em thôi. Nói chung bố mẹ nào cũng mong muốn là dành cho con em những cái gì tốt nhất. Giờ mình sẽ mở cho anh em xem chi tiết bên trong cái tai nghe này. Đó, mở hộp. Chà ơi, một chiếc tai nghe màu xanh lơ thì rất là dễ thương. Cái này thì mình nghĩ rằng ngoài trẻ con ra thì bạn nào làm streamer nữ đeo lại cũng được, nhưng mà nó có một cái nhược điểm mà mình nghĩ rằng streamer không sử dụng được, đó là không có mic. Các bạn không dùng mic, các bạn chỉ nghe được thôi. Mic các bạn sẽ phải dùng một cái mic rồi, và dùng cái mic bàn như mình hay làm ấy. Đó. Rồi đây, bên trong cái em tai nghe này. Như vậy cái này hình như họ may thẳng luôn vào cái khung em ạ. Đây là có một cái khung bằng nhựa nhá. Đó. Đó. Và đặc biệt là mình có thể kéo ra này, dành cho các bé đầu to chẳng hạn. Đó, dành cho các bé đầu to. Cái này người lớn chắc cũng đeo cái size là size maximum này. Đó, còn bạn cháu là bé bé thì mình có thể đeo này. Hoàn toàn là bằng nhung nhưng mà rất là êm luôn. Đó, màu rất là đẹp luôn, họa tiết nhìn rất là cute. Tí mình sẽ đeo thử cho anh em xem là một thanh niên đeo cái này sẽ như nào. Rồi, và phần đệm bên trong tai này
thì cũng được bọc bằng bông nhá. Ở đây là cái mớp màng của tai nghe này, mình thấy nó bọc bằng lớp vải anh em ạ. Còn cái đệm này thì bằng bông này. Đeo nếu mà mình sử dụng mùa đông để đeo cái này nó có tác dụng giữ ấm cũng khá là tốt, chứ không phải là chỉ là cái tác dụng tai nghe đâu. Và bên mặt của cái chiếc tai nghe Little Rocker này thì nó sẽ có hai hình họa tiết là hình chú thỏ bunny, khá là dễ thương, nó phù hợp với các bé luôn. Cái này mà người lớn đeo này thì nó hơi buồn cười nhỉ. Rồi về cái phần dây này, cái phần dây này thì như nhà sản xuất có ghi là dài tới là 1,2 mét nha anh em. Và đây nó được bện xoắn như này để nó có thể kéo dài ra này, nó rất là phù hợp luôn đó. Rồi, và cái phần đây, cái phần jack cắm nó thì vẫn sẽ sử dụng là jack cắm 3.5 thông thường thôi. Mình có thể cắm điện thoại, cắm laptop hoặc là cắm vào loa đài các thứ, đều dùng chung một cái jack này. Và đây, cái điểm đặc biệt của cái tai nghe Little Rocker này, nó có thêm một cái jack 3.5 cái như này. Cái đầu này đầu lỗ này, đầu cái này, mình có thể cắm thêm một cái tai nghe khác vào đây để khi là mình sẽ nghe thành nếu mà con bạn nghe ở đây, mình có thể cắm thêm một cái tai nữa để nghe cùng, để xem là cháu nếu mà trong quá trình cháu học tiếng Anh hoặc các cháu đang chơi, bởi vì cha mẹ có thể kiểm soát được con cái mình đang sử dụng như thế nào. Rồi, đó là một chút thông tin về hình dạng cũng như là về cái thông số kỹ thuật của nó. Bây giờ mình sẽ đeo thử và chúng ta cùng test xem chất lượng âm thanh nó như thế nào nhá. Tiếc là cái thằng cu cháu mình hiện tại nó đang không có mặt ở nhà, nên chắc là mình sẽ phải tự đeo cái tai này để test thôi. Rồi, đây sẽ đeo thử xem như nào nhá. Cái này thì nó cũng không ghi bên trái, à đây, nó có ghi một chữ R ở đây, thì bây giờ chúng ta sẽ đeo tay phải. Có bên nó ghi một chữ L thì các bạn sẽ đeo tay trái nhá. Rồi, phải này. Đây, nói chung là đeo thế nào để cho cái mặt cái vành đỏ nó sẽ chỉ lên phía trước là được. Đó. Ui, nhìn hài vãi trưởng à. Rồi, xem nào. Có lẽ là mình sai người lớn thì mình sẽ phải nới ra một chút để cho nó... không, cái này có khi không cần phải dài thế đâu. Đầu mình cũng khá là bé đó. Rồi, bây giờ thì mình sẽ nghe thử hai cái. Thứ nhất là chúng ta sẽ nghe thử ở trên một chiếc điện thoại, và sau đó chúng ta sẽ nghe thử trên một chiếc laptop xem chất lượng âm thanh như thế nào nhá. Ok. Số đầu tiên là mình sẽ nghe thử ở trên smartphone trước nha. Chúng ta sẽ nghe thử bài này. Rồi, bây giờ cắm thử cái chiếc tai nghe mà. Cái dây này mình có thể nối dài tận 1,2 mét nha. Úi trời ơi. Nghe thử xem nhá. Đạt hết mức này. Thật sự là cái tai nghe nó nghe rất là ấm luôn. Nó rất ấm mà kiểu như nó không lọt cái tiếng ở ngoài vào khi mình bật thử cái nhạc này nhá. Không biết ở ngoài có nghe gì không? Cảm giác là nghe nó rất là ấm. Bây giờ mình sẽ thử xem là cái độ lọt tiếng ra ngoài của cái tai này nó sẽ như nào. Rất là nhỏ thôi. Bây giờ mình sẽ thử cho anh em nghe sát cảnh với cái này xem như nào. Tiếng của nó nghe khi nghe chụp tai rất là ấm luôn. Đây, mình sẽ để sát vào mic cho anh em nghe thử nhá. Nghe rất là ấm luôn. Đó. Đó. Còn đâu mình để nghe thì có lẽ các bạn sẽ không nghe được. Ngon, ta để ngon. Rồi, thế là mình sẽ thử một bài khác đi. Bài nó sôi động hơn chút xem nào. Thử cái bài đây, bài này. Chúng ta sẽ thử sang cái bài này nhá. Một bài nhạc khác. Hay. Thật
sự là nghe rất là ấm luôn đấy. Đây mình sẽ để cho anh em sát ở cái mic này, chúng ta nghe xem cái âm thanh như nào nhá. Nghe rất là ấm. Đó. Cái này thêm một cái nữa, khi mà nó chụp vào tay nó rất là êm. Cảm giác như mình không như là đeo cái dòng tay của cái mình thấy nó nhiều khi đeo nó rất là đeo tay vành tay nó rất là đau, mà cái này đeo nó rất là êm, đeo không đeo gì. Đúng là cái dùng nhất cái dòng cho trẻ em này mà nó phát triển cho người lớn thì hay, nhưng mà có một cái nhược điểm của cái tay này nó không có mic, dùng không thể dùng stream được bạn, mà nam bị đeo cái này thì nó thưa chị đó. Đó, nghe hay chất lừ đúng không? Đó. Rồi mình sẽ thử sang là chúng ta sẽ thử sang nguồn phát là laptop xem thế nào nhá. Rồi chúng ta sẽ nghe thử ở trên laptop này nhá. Ấm, cảm nhận đầu tiên là nghe rất ấm. Bát tốt, bát ấm. Mình không biết nó có lọt tiếng ra ngoài không, có lẽ mình sẽ phải để sát để cho anh em có thể nghe được cái này nhá. Rồi chúng ta nghe thử. Đó. Cảm nhận khi mình nghe thì nó rất là ấm, đặc biệt là nó rất cái điểm mạnh của nó rất là êm tai. Theo cảm giác không đeo vậy, rất là nghe rất là thích luôn, sướng tai. Chất âm thanh được. Mặc dù chỉ là một cái dòng tai nghe dành cho kids thôi, dành cho trẻ em, nhưng mà thì chất lượng của nó khá là tốt. Nó có những cái chi tiết dành cho trẻ em thì có khi là người lớn lại rất là thích như mình ạ. Đó, đeo rất là ấm, rất là sướng tai luôn. Chúng ta sẽ thử một bài khác trên laptop nhé. Nghe thích thực ý, rất là êm luôn. Mỗi tội khái thỏ nhìn ngứa mắt rồi. Hay. Tôi cho các ông nghe thử âm thanh như thế nào. Nghe rất sướng luôn. Đó. Đấy, nghe nó rất là ấm luôn. Đó. Nghe những bài nhạc của nó nghe thích. Hay, mặc dù hay thật. Đó, tôi sẽ nghe cho các ông nghe khoảng 30 giây. Hay đúng không? Rất là hay luôn đấy. Rồi ok. Còn đây là chất lượng khi mà chúng ta nghe bằng loa trực tiếp ở trên laptop. Ta có thể so sánh. Với cái công suất thì của loa laptop này không phải là công suất cao, nhưng mà đeo tai nghe rất là sướng luôn, cảm nhận rất sướng. Thanh nó không lọt ra ngoài tí nào luôn. Như vậy hôm nay thì mình đã có bài review chi tiết về em tai nghe Little Rocker Bunny. Nó có những ưu điểm như là, thứ nhất là ưu điểm của nó là cái phần mình rất thích cái phần đệm bông của nó này. Và các cháu dùng thì rất là thích, người lớn dùng cũng thấy khoái luôn. Chất lượng âm thanh khá là tốt, âm bass khá là tốt, âm chest cũng khá là ok. Chất lượng âm thanh khá là tuyệt vời khi mình đã nghe thử một số cả trên laptop và trên điện thoại này. Thì mình nghĩ rằng chất lượng âm thanh khá là ok, và nhất là các cháu thì mình nghĩ rằng các cháu không thể phân biệt được chất lượng âm thanh tốt được như người lớn đâu. Nhưng mà với người lớn mình là cảm nhận khi mà dùng tai nghe thì chất lượng âm thanh rất là ấm, tiếng rất là rõ vào trong. Nhưng mà có một cái nhược điểm của nó, đó chính là nó không có mic. Không có mic. Đây là có lẽ với các bạn kids thì có lẽ là không sao, nhưng mà với các bạn người lớn mà sử dụng cái mua cái tai nghe này thì nó sẽ là một cái nhược điểm rất là dở luôn. Và thứ hai nữa là cái họa tiết này thì có thể là ưu điểm với các bạn nữ. Nếu bạn nữ mà streamer dùng thế này thì mình nghĩ là cũng dùng được ấy, nhưng mà chúng ta sẽ mua thêm một cái mic kiểu gắn ngoài, các bạn cắm qua cái lỗ này thì vẫn có thể khắc phục được cái tình trạng là không có lỗ mic. Còn các bạn nam thì có lẽ là nên chọn một cái gọi là cái skin, cái ngoại hình nó khác thì nó sẽ phù hợp hơn. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Và link mua sản phẩm này thì mình sẽ để ở bên dưới video nhé.